Đây chính là những gì Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã làm sau khi ly hôn. Có bao nhiêu phẩm giá của ngôi sao đã bị phá vỡ. Phùng Thiệu Phong vội vã bế con trên tay chạy đến phòng cấp cứu. Triệu Lệ Dĩnh lái xe đi đón con. Cặp đôi đã ly hôn này đã mua rau hữu cơ vào thứ Tư và đến thăm đoàn làm phim 27 lần. Thời gian gắn bó giữa cha mẹ và con cái của họ vượt quá 85% so với những người nổi tiếng. Cư dân mạng bình luận gay gắt, họ xé giấy chứng nhận kết hôn nhưng lại xây cầu vượt tình yêu. Thay vì giật hoa cài tóc, họ chỉ giật tờ giấy nhập viện của em bé. Quan hệ đối tác nuôi dạy con cái ngoài vở kịch thú vị hơn kìa biết hay không? Nhìn kìa! Đó có phải là chiếc xe Alfa mang nhãn hiệu Bắc Kinh của Triệu Lệ Dĩnh không? Chiều ngày 12 tháng 4, bãi đậu xe của một bệnh viện nhi. Xe bảo mẫu của Phùng Thiệu Phong vừa dừng lại, một chiếc xe sang màu đen liền theo sau. Các nhiếp ảnh gia tinh mắt đã nhận ra ngay điều đó. Đây không phải là xe đưa đón trẻ em mà Triệu Lệ Dĩnh đã mua vào năm ngoái sao? Trong camera, Phùng Thiệu Phong đang bế đứa trẻ được quấn chặt, bước nhanh về phía phòng cấp cứu, trán đầy mồ hôi. Nhiệt kế trong phòng cấp cứu nhi khoa chỉ 38,7 độ, và những người chứng kiến vẫn đang tranh cãi trực tuyến về việc đứa trẻ này là của ai, nhưng 20 phút sau, Phùng Thiệu Phong ra về tay không. Và có một cậu bé đeo mặt nạ gấu trong chiếc xe được cấp phép ở Bắc Kinh. Đây không phải là bắt cóc chút nào, đây chỉ đơn giản là cuộc họp của các điệp viên bí mật, rất chuyên nghiệp. So với những cặp đôi nổi tiếng vẫn còn chia rẽ nhau sau khi ly hôn, hành vi của cặp đôi này chỉ có thể được coi như một bài học kinh nghiệm. Phùng Thiệu Phong không bao giờ quên và màn hình điện thoại của anh là bức ảnh một đứa trẻ đang cưỡi trên cổ anh. Dù bận rộn với công việc quay phim đến đâu, Triệu Lệ Dĩnh vẫn luôn dành thời gian về Thượng Hải để chăm sóc con. Trong buổi phỏng vấn, mắt cô sáng lên khi nói về đứa con của mình. Ngày nay có bao nhiêu người nổi tiếng nói rằng họ yêu con cái nhất, nhưng thực tế lại nhờ bảo mẫu và người già chăm sóc con cái. Khoảng thời gian cặp đôi đã ly hôn này dành cho nhau chắc chắn ngang bằng với những người nổi tiếng sinh sau năm 1985. Bây giờ đã là năm 2025, nhưng Phùng Thiệu Phong, với tư cách là một người cha, vẫn còn cảm giác như một người mới vào nghề. Nhìn kìa, tại cửa phòng cấp cứu của một bệnh viện nhi ở Thượng Hải, một người đàn ông đeo mặt nạ và đội mũ như thể đang chuẩn bị cướp. Trên tay bế một đứa trẻ và đang quay cuồng một cách vội vã. Có chút vụng về. Nếu bạn không biết anh ấy, bạn sẽ nghĩ rằng đó là một ông bố lần đầu tiên đưa con mình đến phòng cấp cứu. Đợi đã, cái này chẳng lẽ là chú Phong của chúng ta sao? Đứa trẻ đã 6 tuổi rồi. Tại sao vẫn còn cư xử như thế này? Tất cả điểm kinh nghiệm đã đi đâu? Nghĩ đến lúc anh chính thức tuyên bố kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh, có biết bao người phấn khích vì anh. Cảm giác giống như một câu chuyện cổ tích về hoàng tử và công chúa. Kết quả thế nào? Đã 3 năm trôi qua kể từ khi tôi mất, và tôi thậm chí còn chưa ăn hết hạt dưa. Đúng là tình yêu trong ngành giải trí còn thú vị hơn cả lốc xoáy, nói đến và đi nhanh chóng. Nhưng hướng đi của cốt truyện sau khi ly hôn thì thực sự thú vị. Đón con ở tầng hầm. Tham gia các hoạt động dành cho hoa. Cặp đôi ly hôn này thực sự đã chứng minh được thế nào là người bạn đời nuôi dạy con tốt nhất. Lần này chú Phong một mình đưa em bé đi khám bác sĩ. Mặc dù Triệu Lệ Dĩnh đang bận quảng bá cho bộ phim mới Y Hoa Hướng Dương, cô vẫn chỉ đạo từ xa và sắp xếp xe đưa đón bảo mẫu và tài xế. Nếu bạn không biết, bạn có thể nghĩ rằng kiểu hợp tác này là một hình thức thể hiện tình cảm mới. Một số người trên mạng cũng nói rằng hai người này đang diễn trò. Suy cho cùng, ngành giải trí đầy rẫy sự thật và dối trá, giống như sương mù vậy. Nhưng xét về mặt logic, chẳng phải việc cha mẹ quan tâm đến con cái khi chúng bị bệnh là điều bình thường sao? Hơn nữa, nếu vở kịch này được trình diễn, giải Oscar sẽ nợ họ một bức tượng vàng. Với khả năng diễn xuất như vậy, sẽ thật đáng tiếc nếu anh ấy không đến Hollywood để phát triển. Tỷ lệ ly hôn rất cao,
nhiều trẻ em đã trở thành nạn nhân của những gia đình chỉ có cha hoặc mẹ. Mặc dù cuộc hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh không thành, họ vẫn có thể cùng nhau nỗ lực vì con cái. Thật là đáng trân trọng. Hãy nghĩ đến Huỳnh Hiểu Minh và Angelababy. Sau khi ly hôn, họ cùng nhau nuôi bé Phong và thường xuyên đưa bé ra ngoài chơi cùng nhau. Ngoài ra còn có Giả Nải Lượng và Lý Tiểu Lộ, họ vẫn luôn tương tác với nhau vì sự phát triển của Thiên Tâm. Có vẻ như những người nổi tiếng trong ngành giải trí có thể học hỏi được điều gì đó từ chúng ta, những người bình thường, về cách nuôi dạy con cái. Người nổi tiếng có tiền bạc và nguồn lực để chăm sóc con cái vào những thời điểm khác nhau, nhưng những người bình thường như chúng ta còn phải chăm sóc cha mẹ già và con nhỏ. Làm sao có thể có điều kiện như vậy? Có thể tách mình ra làm đôi. Nhưng nếu bạn nghĩ theo góc độ khác, phương pháp nuôi dạy con của những người nổi tiếng không hoàn toàn là lâu đài trên không. Ít nhất thì chúng cũng cung cấp một cách suy nghĩ, ngay cả khi chúng ta ly hôn, vì lợi ích của con cái. Chúng ta vẫn có thể duy trì mối quan hệ hợp tác tốt đẹp và không để con cái trở thành nạn nhân. Mô hình chăm sóc trẻ em lệch pha này cũng gây ra nhiều tranh cãi. Một số người cho rằng điều này không tốt cho sự phát triển của trẻ và dễ gây ra sự thiếu hụt về mặt cảm xúc. Những người khác lại cho rằng mô hình này linh hoạt hơn và phù hợp hơn với nhịp sống hối hả của xã hội hiện đại. Trên thực tế, hoàn cảnh gia đình của mỗi người đều khác nhau và không có mô hình nào là hoàn hảo tuyệt đối. Điều quan trọng là cha mẹ phải lựa chọn phương pháp phù hợp nhất cho con mình dựa trên hoàn cảnh thực tế của chúng. Chỉ còn hay không? Cuối cùng, trẻ em là quan trọng nhất. Dù bạn là người nổi tiếng hay người bình thường, bạn đều nên đặt con cái mình lên hàng đầu. Đây không chỉ là trách nhiệm mà còn là tình yêu. Đúng như câu nói, con cái là trái ngọt tình yêu thương của cha mẹ. Cho dù tình yêu có mất đi thì tình cảm gia đình vẫn luôn tồn tại. Phương pháp chăm sóc con theo từng giai đoạn của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có thể không phải là giải pháp hoàn hảo, nhưng ít nhất họ đã cố gắng. Trong xã hội ngày nay, khi tỷ lệ ly hôn cao hơn giá nhà, cách tiếp cận của họ có thể truyền cảm hứng cho các cặp đôi ly hôn khác. Thay vì làm tổn thương nhau, tốt hơn hết là hãy vì con cái mà buông bỏ quá khứ. Cùng nhau nỗ lực và dành cho con tình yêu thương trọn vẹn. Trở lại năm 2018, có một chi tiết đặc biệt. Khi đạo diễn Ho Ye Cắt ông nói, Phùng Thiệu Phong, đừng rung tay nữa. Thì ra lúc đó Triệu Lệ Dĩnh đang mang thai thật, khi cầm búp bê đạo cụ, cô hoàn toàn nhập tâm vào vai diễn. Ai có thể ngờ rằng, chú Minh Lan ngọt ngào, đáng yêu trong vở kịch lại có một cuộc hôn nhân ngoài đời giống như mì ăn liền, ngấm nước nhanh, nguội còn nhanh hơn. Tuy nhiên, cốt truyện sau khi ly hôn thậm chí còn hấp dẫn hơn cả trong phim truyền hình. Trong phim, một người vào vai người vợ ở nông thôn, người kia đầu tư vào giáo dục trẻ em. Điều tuyệt vời nhất là hai người còn cùng nhau mở một câu lạc bộ cha mẹ và con cái. Họ không phải là người yêu cũ mà là những người bạn đồng hành tuyệt vời nhất trong việc nuôi dạy con cái. Hãy xem những cặp đôi ly hôn khác trong ngành giải trí đã làm gì. Một số người đã cãi nhau trong nhiều. Người hâm mộ của cả hai bên vẫn tiếp tục đánh nhau. Một số người khi yêu thường để con cái cho người già chăm sóc và tự mình đi du lịch vòng quanh thế giới. So sánh với Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, những người trở thành cha mẹ tốt hơn sau khi ly hôn, quả là một luồng gió mới. Một cư dân mạng đã nói rất đúng, thì họ xé bỏ giấy chứng nhận kết hôn, nhưng lại xây dựng một cầu vượt đầy tình yêu thương dành cho con cái của họ. Thật thú vị khi nghĩ về điều đó. Trong ngành giải trí này, nơi tình yêu dễ lỗi thời hơn cả trà sữa của người nổi tiếng trên mạng, việc có thể ly hôn một cách đàng hoàng đã trở thành điều hiếm hoi. Giống như lời Minh Lan đã nói trong Biết rõ vận mệnh. Cuộc sống không phải là một vở kịch cho người khác xem. Giờ đây, cặp đôi này đã chứng minh bằng hành động của mình rằng ly hôn chỉ là một cách làm cha mẹ khác. Một người đưa đứa trẻ đến bệnh viện trong khi người kia đến đón đứa trẻ về.
Họ hợp tác với nhau tốt hơn nhiều cặp đôi chưa ly hôn. Một tổ chức phụ huynh con cái đã thực hiện số liệu thống kê và phát hiện ra rằng trong số những người nổi tiếng đã ly hôn sinh sau năm 1985, chưa đến 1/4 cha mẹ của họ có thể dành hơn 72 giờ cho con cái mỗi tháng. Nhưng hãy nhìn hai người này. Họ đã cùng nhau tham gia các cuộc thi thể thao dành cho cha mẹ và con cái 11 lần và đến thăm đoàn thủy thủ 27 lần. Những số liệu thống kê này thực sự gây chấn động trong toàn bộ ngành giải trí. Chẳng trách cư dân mạng gọi họ là học sinh gương mẫu của cha mẹ ly hôn, danh hiệu này không phải tự nhiên mà có. Thật thú vị khi nói về cặp đôi này. Cuộc hôn nhân của họ diễn ra đột ngột. Và cuộc ly hôn của họ còn đột ngột hơn. Vào thời điểm xé nát nhau, nhưng cuối cùng, họ đã lặng lẽ thiết lập một chuẩn mực mới cho cuộc đời mình. Triệu Lệ Dĩnh đã vào vai một cô con dâu nhà quê trong hạnh phúc muôn nhà một cách hoàn hảo. Phùng Thiệu Phong đã ngay lập tức đầu tư vào 3 cơ sở giáo dục cho trẻ em. Những con đường sự nghiệp này khá bổ sung cho nhau. Điều tuyệt vời nhất là câu lạc bộ cha mẹ và con cái cao cấp mà họ cùng nắm giữ cổ phần. Hoạt động này hoàn toàn độc đáo trong ngành giải trí. Giờ nghĩ lại, có bao nhiêu người thích xem câu chuyện về Minh Lan và chú Hai trong ngày biết rõ số mệnh ngày hồi đó, nhưng tôi không ngờ câu chuyện bên ngoài vở kịch lại còn thú vị hơn. Nhưng lần này nhân vật chính không phải là tình yêu, mà là làm sao hai người trưởng thành vẫn có thể trở thành cha mẹ tốt sau khi chia tay. Một cư dân mạng đã nói rất đúng. Họ đã chứng minh rằng ly hôn không phải là kết thúc của một gia đình, mà là một sự khởi đầu khác. Trong các bộ phim về đạo đức gia đình. Nhìn vào tin tức ly hôn trong ngành giải trí hiện nay, các cặp đôi hoặc chỉ trích nhau hoặc tranh giành quyền nuôi con. Thật hiếm khi thấy một cuộc ly hôn tử tế như vậy. Giống như bình luận có nhiều lượt thích nhất đã nói, đây chính là những gì một cuộc ly hôn nên trải qua, không có chuyện giật tóc, chỉ có đơn xin nhập học của đứa trẻ. Câu phát biểu này vừa hài hước vừa đúng trọng tâm. Suy cho cùng, tình yêu thương của cha mẹ dành cho con cái không bao giờ cần phải được chứng minh bằng giấy chứng nhận kết hôn. Nhiều người hiểu được sự thật này, nhưng không nhiều người có thể thực